Triều Tiên, đất nước không chỉ nổi tiếng với những cuộc diễu binh hoành tráng, những lời tuyên bố hạt nhân khiến cả thế giới phải rùng mình, mà còn vì một danh hiệu chẳng mấy vui vẻ, nằm trong danh sách các quốc gia tài trợ khủng bố của Mỹ. Trước hết hãy nói về vị trí địa lý của Triều Tiên ảnh hưởng đến điều này. Vị trí đặt Triều Tiên vào một thế cờ địa chính trị rất nhạy cảm. Một bên là Trung Quốc, gã khổng lồ luôn muốn giữ vùng đệm này để khỏi phải đương đầu với Mỹ trực tiếp. Một bên là Nhật Bản, kẻ thù lịch sử từng đô hộ bán đảo Triều Tiên vào đầu thế kỷ 20. Phía nam là Hàn Quốc, nơi Mỹ đặt hàng chục nghìn lính từ sau chiến tranh Triều Tiên. Với vị trí như vậy, Triều Tiên giống như một quân cờ bị kẹp giữa các siêu cường và chẳng bao giờ được yên. Và vấn đề là họ lại nằm trong danh sách tài trợ khủng bố của Mỹ. Danh sách này là một danh sách do Bộ Ngoại giao Mỹ lập ra để chỉ định những quốc gia mà Mỹ cho rằng đang hỗ trợ hoặc tài trợ cho các hoạt động khủng bố quốc tế. Cần phải lưu ý rằng đây là danh sách của Mỹ theo tiêu chuẩn của Mỹ. Hiện tại tính đến năm 2025, danh sách này có 4 nước. 1 là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, 2 là Iran, 3 là Syria và 4 là Cuba. Nhưng cụ thể thì tài trợ khủng bố ở đây là gì, là khái niệm như thế nào? Thì nó có thể bao gồm việc cung cấp tiền, vũ khí hoặc nơi trú ẩn cho các nhóm khủng bố được quốc tế công nhận như Hezbollah hay là Al-Qaeda, hay thực hiện hoặc hậu thuẫn các vụ tấn công nằm ngoài lãnh thổ của họ, ví dụ như những vụ đánh bom máy bay hoặc là những sự kiện đau lòng khác. Và 3 là không hợp tác với quốc tế trong việc chống khủng bố, như từ chối giao nộp nghi phạm hoặc là phớt lờ các yêu cầu của Liên Hiệp Quốc. Và theo lý luận của Bộ Ngoại giao Mỹ thì Triều Tiên nằm trong số những quốc gia theo kiểu như vậy. Khi Triều Tiên nằm trong danh sách này thì nó ảnh hưởng rất lớn đến đất nước tại khu vực Đông Bắc Á. Ảnh hưởng dễ nhận thấy nhất đó là kinh tế. Kinh tế chính là gốc rễ của mọi vấn đề. Triều Tiên bị đưa vào danh sách tài trợ khủng bố lần đầu vào năm 1988, sau đó quay lại một lần nữa vào năm 2017. Khi cái mác này dính vào Triều Tiên, Mỹ đã tung ngay một loạt cấm vận kinh tế, và nó giống như một cú đòn knock out vào nền kinh tế vốn đã eo uột và yếu đuối của Triều Tiên. Mỹ cấm mọi công ty nước ngoài giao dịch với Triều Tiên. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là không có xuất khẩu, không có nhập khẩu và tất nhiên không có đầu tư. Trước đây Triều Tiên từng kiếm kha khá tiền từ xuất khẩu than đá, hải sản và dệt may, đặc biệt là xuất sang Trung Quốc. Nhưng từ khi bị liệt vào danh sách, cộng thêm một loạt các lệnh trừng phạt của Liên Hiệp Quốc từ năm 2006 và tăng mạnh sau năm 2017, những ngành này gần như là tê liệt. Theo một báo cáo vào năm 2022 của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, xuất khẩu than của Triều Tiên đã giảm hơn 90% so với trước năm 2016. Than đá từng chiếm gần 40% nguồn thu ngoại tệ của họ, giờ thì gần như là không còn, hoặc còn nhưng theo những đường ngách và người ta không thể thống kê ra nổi. Nhập khẩu của Triều Tiên cũng khổ không kém. Triều Tiên cần dầu mỏ, máy móc và phân bón để duy trì kinh tế, nhưng cấm vận khiến họ chỉ còn dựa vào Trung Quốc, mà Trung Quốc cũng không phải lúc nào cũng hào phóng. Gần đây thì có thêm sự hỗ trợ từ Nga nữa. Và kết quả là nhà máy thiếu nguyên liệu, nông dân thì thiếu phân bón, sản lượng lúa gạo tụt dốc. GDP của Triều Tiên theo ước tính vào năm 2023 chỉ khoảng 30 tỷ đô la Mỹ, nhỏ hơn cả một thành phố trung bình tại nước Mỹ. Cái đáng sợ hơn nữa là Triều Tiên bị cắt khỏi hệ thống tài chính toàn cầu, bởi vì Mỹ không chỉ cấm công ty của mình giao dịch mà còn đe dọa bất kỳ ngân hàng nào dám làm trung gian cho Triều Tiên. Bởi vì đồng đô la Mỹ là vua trong giao dịch quốc tế và hầu hết ngân hàng lớn đều có liên kết với Mỹ. Khi Triều Tiên bị liệt vào danh sách này, các ngân hàng quốc tế từ Thụy Sĩ đến Singapore hay những quốc gia khác đều tránh xa. Họ sợ bị Mỹ trừng phạt như trường hợp một ngân hàng của Pháp, đó là BNP Paribas vào năm 2014 đã bị phạt 9 tỷ đô la Mỹ vì giao dịch với Iran. Điều này khiến Triều Tiên gặp khó. Họ không thể vay tiền từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF hay Ngân hàng Thế giới. Không thể chuyển tiền qua SWIFT, đây là hệ thống thanh toán quốc tế. Họ phải dùng những cách lách luật như là buôn lậu tiền mặt qua biên giới Trung Quốc hoặc là hack tiền ảo. Và đây chỉ là những giải pháp tạm bợ của Triều Tiên mà thôi. Thế rồi, một lần nữa, họ lại bị Mỹ chỉ trích vì những hành động như vậy. Bạn biết đấy, khi kinh tế sụp đổ thì người dân Triều Tiên sẽ là những người khổ nhất, chứ không hẳn là những tầng lớp tinh hoa. Những năm 1990, Triều Tiên từng trải qua một giai đoạn khó khăn, khổ cực khiến hàng trăm nghìn người thiệt mạng vì đói. Giờ đây, dù không đến mức thảm khốc như vậy, tình trạng thiếu lương thực vẫn dai dẳng. Theo thống kê do Chương trình Lương thực Thế giới vào năm 2023 thực hiện, hơn 40% dân số Triều Tiên,
tức khoảng 10 triệu người, đã bị suy dinh dưỡng. Cấm vận làm giá hàng hóa tăng vọt. Một chiếc điện thoại lậu từ Trung Quốc cũng có giá cao gấp nhiều lần so với giá gốc vì phải buôn qua nhiều tay. Ở Bình Nhưỡng, tầng lớp trung lưu còn xoay sở được nhờ chợ đen. Nhưng ở nông thôn, người dân sống dựa vào khẩu phần của nhà nước. Đôi khi chỉ là vài trăm gram gạo mà thôi. Nông nghiệp thì lạc hậu, thiếu máy móc và phân bón, khiến sản lượng không đủ nuôi dân. Cái danh sách tài trợ khủng bố cùng cấm vận giống như một bức tường chặn mọi cơ hội phát triển kinh tế của Triều Tiên. Hay nói như ngôn ngữ của Đông Á, đó là nó giống như một cái vòng kim cô với người Triều Tiên. Bây giờ hãy chuyển sang chính trị. Việc nằm trong danh sách tài trợ khủng bố không chỉ làm Triều Tiên mất tiền, mà còn đẩy họ vào một góc khuất trên bàn cờ quốc tế. Nó ảnh hưởng đến cái cách họ đối nội và đối ngoại. Khi Mỹ gắn mác tài trợ khủng bố, Triều Tiên gần như bị đóng băng trong quan hệ với phương Tây. Mỹ không chỉ cắt đứt quan hệ vốn đã chẳng có từ sau thời chiến tranh Triều Tiên, mà còn gây áp lực lên đồng minh như là EU, Nhật Bản, Hàn Quốc để làm điều tương tự. Các đại sứ quán Triều Tiên ở nước ngoài bị thu hẹp, nhiều nước từ chối cấp visa cho quan chức Triều Tiên. Tính đến năm 2025, Triều Tiên chỉ còn khoảng 40 phái bộ ngoại giao trên thế giới, ít hơn cả một nước nhỏ như là Lào. Đồng minh thì sao? Trung Quốc và Nga vẫn là những người bạn lớn, nhưng họ cũng không phải lúc nào cũng mặn mà với Triều Tiên. Trung Quốc giúp Triều Tiên về kinh tế. Ước tính khoảng 90% thương mại của Triều Tiên là với Trung Quốc, nhưng họ không muốn công khai đối đầu với Mỹ vì Triều Tiên. Nga thì viện trợ ít hơn, chủ yếu là dầu mỏ, một chút hàng hóa và gần đây thì có những trao đổi về quân sự. Kết quả là Triều Tiên rơi vào thế cô đơn giữa đám đông, có bạn nhưng không ai đứng ra bảo vệ mình. Từ phía trong Triều Tiên, danh sách này làm chính Triều Tiên cứng rắn hơn với Mỹ. Họ coi đây là bằng chứng Mỹ muốn tiêu diệt mình nên càng bám vào vũ khí hạt nhân. Từ năm 2017, khi bị đưa lại vào danh sách, Triều Tiên đã đẩy mạnh thử tên lửa và bom hạt nhân. Ông Kim Jong-un tự tin rằng hạt nhân sẽ đảm bảo cho hòa bình của Triều Tiên. Với họ, nếu không có vũ khí hạt nhân, Mỹ và đồng minh có thể tấn công bất kỳ lúc nào, như Mỹ đã từng làm với Iraq hay Mỹ đã từng làm với Libya. Nhưng cái giá là gì? Càng thử hạt nhân, họ càng bị trừng phạt thêm. Liên Hiệp Quốc, dưới áp lực của Mỹ, ban hành hàng loạt nghị quyết từ 2006 đến 2019, cấm xuất khẩu, hạn chế dầu mỏ và siết chặt tài chính. Danh sách tài trợ khủng bố của Mỹ giống như chất xúc tác, đẩy Triều Tiên vào vòng xoáy, một vòng đối đầu không có hồi kết. Nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi, vì sao Mỹ lại có quyền tạo ra danh sách này? Nó có quyền thì hơi sai một chút, vì không có luật lệ quốc tế nào chính thức trao cho Mỹ quyền thực hiện điều này. Thực ra, đây là một chính sách nội bộ của Mỹ, dựa trên luật pháp của Mỹ và vị thế siêu cường của họ. Nhưng tại sao họ lại làm được và tại sao cả thế giới phải để ý? Thì nó có mấy lý do như thế này. Đầu tiên thì danh sách này bắt nguồn từ một đạo luật cụ thể, đó là mục 620A của Đạo luật Viện trợ nước ngoài năm 1961 được sửa đổi qua nhiều lần. Và luật này cho phép Bộ Ngoại giao Mỹ chỉ định bất kỳ quốc gia nào là nhà tài trợ khủng bố nếu thấy họ có bằng chứng. Nói cách khác, Mỹ không cần Liên Hiệp Quốc hay ai đồng ý. Đây là luật nội bộ của nước Mỹ và họ tự quyết định dựa trên đánh giá của chính mình. Nhưng cái hay là luật Mỹ không chỉ áp dụng trong nước mà nó ảnh hưởng cả thế giới vì sức mạnh kinh tế và ngoại giao của Mỹ là không thể phủ nhận. Mỹ là nền kinh tế lớn bậc nhất trên thế giới. Đồng đô la Mỹ là đồng tiền dự trữ toàn cầu, đồng tiền mạnh nhất trên thế giới. Hơn 60% giao dịch quốc tế dùng đồng đô la Mỹ và hầu hết ngân hàng lớn trên thế giới đều có liên kết với hệ thống tài chính của Mỹ. Khi Mỹ cấm vận một nước trong danh sách tài trợ khủng bố, họ không chỉ cấm công ty Mỹ giao dịch mà còn phạt bất kỳ ai dùng đồng đô la Mỹ để làm ăn với nước đó. Các công ty nước ngoài sợ bị Mỹ sờ gáy nên thường tránh giao dịch với những nước nằm trong danh sách, dù họ không trực tiếp bị Mỹ quản lý. Đây chính là sức mạnh mềm, đây chính là sức mạnh tài chính và đây chính là sức mạnh ngoài lãnh thổ của Mỹ. Không chỉ mạnh về tiền, Mỹ còn là siêu cường quân sự với hơn 800 căn cứ trên khắp thế giới. Họ dẫn đầu NATO, có ảnh hưởng lớn ở Liên Hiệp Quốc, dù không phải lúc nào cũng được đồng thuận, và thường đóng vai trò là cảnh sát toàn cầu theo như những ngôn ngữ mà Mỹ thường nói. Khi Mỹ gắn mác tài trợ khủng bố cho một nước, nó gửi tín hiệu mạnh mẽ đến đồng minh của Mỹ. Dù không bắt buộc, nhiều nước sẽ theo Mỹ vì lợi ích liên minh hoặc để tránh gặp rắc rối. Nhưng liệu có công bằng hay không? Đây là một câu hỏi lớn. Mỹ tự lập danh sách, tự định nghĩa khủng bố theo cách của họ và không cần ai phê chuẩn. Nhiều nước cho rằng điều này chắc chắn là không công bằng. Ví dụ, Nga và Trung Quốc từng chỉ trích Mỹ lạm dụng quyền lực, dùng danh sách để phục vụ lợi ích riêng hơn là chống khủng bố thực sự. Cuba bị đưa lại vào năm 2021 dù không có bằng chứng rõ ràng về tài trợ khủng bố gần đây, khiến nhiều người nghi ngờ động cơ chính trị của Mỹ. Ngược lại, Mỹ lại bảo rằng
Họ làm vậy để bảo vệ an ninh toàn cầu. Họ lập luận rằng nếu không có biện pháp mạnh tay, các nhóm khủng bố sẽ dễ dàng nhận sự hỗ trợ từ những nước như là Iran, Cuba hay là Triều Tiên, gây nguy hiểm cho tất cả. Nhưng đó là cuộc chơi của chính trị và bạn phải chấp nhận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.